Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em Forex, mình là Minh. Trong toàn bộ quá trình các bạn giao dịch, mình nghĩ là hầu như các bạn sẽ hiểu được và các bạn sẽ biết được là sẽ có những người nói bạn là về sóng Elliott và nó có sóng 1, 2, 3, 4, 5 gì đó và sóng ABC. Và nó là có một cái gì đó nó rất là cao siêu và cái tỷ lệ đúng của nó rất là cao, đúng không ạ? Tuy nhiên vì mọi người có thể thấy được là cái lý thuyết nó rất là khó và nó sẽ rất là tốn rất là nhiều thời gian để mọi người học và mọi người nắm bắt được cái lý thuyết này. Thế nên là trong cái series video về sóng Elliott này mình sẽ giúp cho mọi người hiểu được về sóng Elliott một cách đơn giản nhất và một cách dễ hiểu nhất. Tuy nhiên bên cạnh đó không phải là chúng ta sẽ bỏ qua cái phần áp dụng, chúng ta sẽ tìm hiểu và chúng ta sẽ biết được cách là chúng ta sẽ áp dụng cái sóng Elliott như thế nào vào trong thực tế để nó luôn đạt được cái hiệu quả cao nhất. Và chúng ta sẽ bắt đầu video ngày hôm nay, video đầu tiên trong series này về lý thuyết sóng Elliott cơ bản. Đầu tiên, chúng ta cần phải biết là gì? Chúng ta luôn khi mà chúng ta học một cái chỉ báo nào, chúng ta cần phải biết được cái chỉ báo đó là gì. Thì về cơ bản, Elliott là gì? Là Elliott đã được khám phá ra và được phát minh ra từ trước đây rất là lâu. Thì chúng ta chỉ cần biết được là trước đây sử dụng trong những cái thị trường tài chính khác. Và hiện nay trong những cái thị trường tài chính mới và những cái thị trường tài chính hiện đại như là Coin hoặc bên Forex thì đều áp dụng được những cái chỉ báo này. Và cái chỉ báo này, ý tưởng của nó là gì? Là nó luôn cho thấy được là thị trường nó luôn tuân theo một cái xu hướng và nó luôn có cái tính mà lặp đi lặp lại trong lịch sử. Như mình nói ở đây, thị trường luôn tuân theo một cái trình tự của đám đông đó, và các cái mẫu hình nó luôn được tạo ra luân phiên giữa trong một cái thị trường, trong một cái xu hướng của thị trường nó luôn là một cái mẫu hình luân phiên giữa những cái chu kỳ tăng giá và những cái chu kỳ giảm giá, được không ạ? Và khi mà theo quan điểm của cái thị trường này đó là gì? Là nếu mà thị trường nó không có một sự chuyển động tăng giá hoặc một sự chuyển động nó giảm giá thì đây đang là một cái thị trường chết. Và đây chính là cái ý tưởng cơ bản của sóng Elliott này. Và mọi người cần phải nhớ rằng cái sóng Elliott này nó là một cái để nó dự báo được về cái xu hướng của thị trường và cho chúng ta biết được là thị trường nó đang ở trong một cái giai đoạn nào. Đây, giúp dự đoán được hành vi và giúp dự đoán được cái xu thế của thị trường. Đây chính là cái điểm hay nhất của cái sóng Elliott này. Và đây là cái phần cơ bản của chúng ta mà chúng ta cần phải biết là định nghĩa về sóng Elliott là gì. Và chúng ta sẽ sang cái phần thứ hai. Cái phần thứ hai chúng ta muốn nói là gì? Sau khi chúng ta biết được về lý thuyết của sóng Elliott là gì, chúng ta phải biết được những cái cấu trúc của nó. Thì như ở trong cái slide ở trên màn hình mình đã chỉ cho mọi người, đó là gì? Là Elliott gồm một cái cấu trúc là gồm 8 sóng, chỉ sẽ gồm theo một cách nôm na chúng ta dễ hiểu là gồm có 5 sóng tăng và 5 sóng giảm. Nếu mà nói một cách chính xác hơn ý, nó sẽ gọi 5 sóng chủ và 5 sóng điều chỉnh. Thì cái sóng chủ đấy nó có thể là sóng tăng hoặc là sóng giảm, và cái sóng điều chỉnh nó sẽ đi ngược lại với cái xu hướng của cái sóng chủ. Thì cái này nó sẽ liên quan một chút về cái phần của lý thuyết Dow, thì mọi người có thể xem thêm những cái video của mình về phần lý thuyết Dow. Đó. Thì ví dụ đối với một cái xu hướng tăng chúng ta có cái gì? Là có 3 cái sóng di chuyển lên, đó sóng 1, sóng 3, sóng 5. Đó. Và 2 cái sóng di chuyển xuống là sóng A và sóng C. Thì cái phần sóng này nó sẽ là một cái gì nó với người mới thì nó sẽ rất là khó để chúng ta hình dung. Nhưng ở trong cái phần sau video này mình sẽ chỉ cho mọi người cách là chúng ta sẽ có những cái quy tắc để chúng ta đếm sóng như thế nào và chúng ta sẽ có những cái biện pháp nào để chúng ta sử dụng cái sóng này nó một cách phù hợp nhất. Đó. Thì đấy chúng ta có 3 sóng di chuyển lên là sóng 1, sóng 3, sóng 5 và 2 sóng di chuyển xuống là sóng A và sóng C. Và cái 2 cái sóng còn lại sóng 2 và sóng 4, và cái sóng B sẽ là cái sóng điều chỉnh. Như trên hình mọi người thấy sóng 1 là sóng tăng, một cái sóng tăng, sóng 3 là sóng tăng và sóng 5 là một cái sóng tăng trong một xu hướng tăng. Và sóng B, sóng A và sóng C là một cái sóng giảm trong một xu hướng giảm. Đây là xu thế chính. Và những cái phần mình đánh dấu ở đây, những cái sóng mà có dấu chấm chấm này, những cái sóng giảm điều chỉnh và nó đi ngược lại với những cái xu hướng tăng. Đó, thì đây là cái mẫu hình mà chúng ta cần phải nắm được, đó là gì? Luôn phải nhớ đấy là nó sẽ có luôn nắm 5 cái sóng chính và chúng ta sẽ có 3 cái sóng chúng ta điều chỉnh đi ngược lại 5 cái sóng chính đó. Đó là cái phần lý thuyết cơ bản nhất về cái Elliott Wave. Tiếp theo về cái phần mẫu hình sóng Elliott cơ bản, đây là những cái gì chúng ta cần phải nhớ tiếp theo. Đó. Các khung thời gian dài hơn. Nếu chúng ta thu nhỏ theo các khung thời gian dài hơn chuyển động từ sóng 1 đến sóng 5 thì nó có thể là ý tưởng của nó là gì? Tức là trong sóng nó luôn có sóng. Ví dụ các bạn xem ở trong cái khung 1 giờ thì có thể nó đang ở trong một cái chu kỳ của sóng tăng, đúng không ạ? Nhưng các bạn vào những cái khung nhỏ hơn thì nó lại đang ở trong một cái chu kỳ của cái sóng giảm. Thì cái phần này mình sẽ ví dụ rõ hơn và cụ thể hơn khi chúng ta vào cái phần thực hành. Và chúng ta có một nguyên tắc cơ bản để chúng ta đếm sóng, mà đây là một nguyên tắc mà hầu hết chúng ta sẽ phải tuân theo nếu chúng ta không muốn đếm cái sóng này sai. Và chúng ta không muốn là sử dụng cái phương thức này nó thành một cái phương thức sai. Đó. Thì ở đây mình đã nốt lại cho mọi người những quy tắc rất là dễ để mọi người thấy, đó là sóng 2 không thể truy xuất quá hơn 100% bước di chuyển của sóng 1 trước đó. Sóng 4 không thể truy xuất 100% bước di chuyển của sóng 1. Đó.
Thì cái phần này nó liên quan đến lý thuyết down, thì lát nữa trong cái phần thực hành mình sẽ chỉ cho mọi người biết là tại sao nó lại xảy ra như thế. Đó. Và trong số những cái sóng 1, sóng 3, sóng 5 là những cái sóng đẩy, sóng chủ, thì cái sóng số 3 nó phải luôn là một cái sóng dài nhất. Đó. Thì đây là 3 cái nguyên tắc mà mọi người cần phải lưu ý khi mọi người thực hiện đếm sóng Elliott. Và trong một cái cấu trúc của sóng điều chỉnh thì nó sẽ được ký hiệu là gì? Sóng ABC, còn cái sóng chủ nó sẽ là đánh bằng số 1, 2, 3, 4, 5. Còn những sóng kia sẽ được đánh số là ABC. Thì cái sóng A và sóng C là cái sóng đi ngược lại cái xu hướng của sóng chủ. Nếu mà cái xu hướng lúc đầu của mọi người xác định là xu hướng tăng, đúng không ạ? Thì cái sóng A và sóng C nó sẽ là sóng giảm. Còn nếu mà cái xu hướng lúc đầu mọi người xu hướng giảm thì cái sóng A và sóng C nó sẽ xu hướng tăng. Và cái sóng điều chỉnh này nó sẽ không bao giờ nó quá 5 sóng, tức nó chỉ có 3 sóng thôi, chứ nó sẽ không bao giờ nó quá 5 sóng. Và câu hỏi cuối cùng mà mình biết chắc là mọi người sẽ hỏi mình sớm hay muộn thôi, mọi người sẽ hỏi mình đó là gì? Là sóng Elliott Wave này sử dụng nó có hiệu quả hay không? Thì mình sẽ trả lời cho mọi người như sau. Là Elliott Wave mọi người nên nhớ cho mình đấy là một cái phương thức để chúng ta xác định được xu hướng và chúng ta xác định được cái diễn biến, dự đoán được cái diễn biến của thị trường trong cái thời điểm tiếp theo, nó là diễn biến là sẽ là diễn biến tăng hay nó sẽ là cái diễn biến giảm, đúng không ạ? Và bên cạnh đó lúc nào cũng vậy, chúng ta sẽ phải kết hợp cùng với những cái chỉ báo khác, là chúng ta phải kết hợp cùng với những cái công cụ khác để chúng ta tìm được cái điểm vào lệnh chúng ta hợp lý. Đó, thì nó sẽ giúp cho mọi người biết là chúng ta đang ở trong cái giai đoạn tăng thì chúng ta phải làm gì, và nếu mà chúng ta đang ở trong một cái giai đoạn chúng ta phải làm gì. Đó, thì nếu trong giai đoạn tăng chúng ta không thể đi ngược lại cái sóng tăng, và trong cái giai đoạn giảm chúng ta không thể đi ngược lại cái sóng giảm, thì đây là cái ưu điểm và nó là cái cách sử dụng chính xác nhất của Elliott Wave. Đó là gì? Nó sẽ xác định được cái xu hướng và giúp chúng ta biết được là chúng ta đang ở đâu trong cái giai đoạn của thị trường. Đó. Đây là cái phần lý thuyết mà mình muốn chia sẻ với mọi người. Thì sau đây chúng ta sẽ vào cái phần thực hành trên một cái chat cơ bản để chúng ta biết được là khi mà thực hành chúng ta cần phải lưu ý những cái gì, bởi vì lý thuyết nó chỉ là một phần thôi. Còn lúc khi chúng ta chuyển sang giai đoạn thực hành nó sẽ gặp rất là nhiều cái vướng mắc khác, và các bạn cần phải nắm được lý thuyết đã, và chúng ta sẽ vào cái phần thực hành trong cái phần sau của video này. Sau khi chúng ta nắm được lý thuyết về sóng Elliott Wave thì chúng ta sẽ bước vào phần thực hành trong cái phần sau của cái video này, và chúng ta sẽ bắt đầu với phần thực hành. Thì trước khi chúng ta bắt đầu mình sẽ nốt lại một vài ý tưởng chúng ta đếm được sóng Elliott Wave như thế nào cho nó chuẩn xác nhất, mình sẽ ghi luôn trên màn hình cho các bạn dễ theo dõi. Mình sẽ lấy trong cái trường hợp mà mọi người đơn giản nhất, mọi người dễ hình dung nhất, đấy trong cái trường hợp là xu hướng tăng. Đây xu hướng tăng, sóng 1, sóng 2 sẽ là cái sóng điều chỉnh. Thì cái sóng 2 này nó sẽ không bao giờ nó vượt quá được cái gốc của sóng 1. Bởi vì sao? Nếu mà nó vượt qua cái gốc của sóng 1 thì quay về cái lý thuyết down thì nó sẽ là từ một cái xu hướng tăng mà cái xu hướng giảm nó trở nên nó quá là mạnh thì nó sẽ trở nên nó phá vỡ cái xu hướng tăng đó, và nó sẽ chuyển thành một cái xu hướng giảm. Thì đó là cái đầu tiên mà chúng ta cần phải biết, đó là cái sóng 2 nó không bao giờ được đi quá được cái gốc của sóng 1, mọi người cần hiểu đơn giản như vậy. Tiếp theo trong cái quá trình đi lên thì như thế nào? Cái sóng 3 này nó sẽ phải tiếp tục cái chu kỳ đi lên và nó sẽ phải là cái sóng dài nhất. Sóng 4 thì không bao giờ nó điều chỉnh lại về cái vùng của cái sóng 1, tức là nó như thế này nó sẽ là sai. Và nó sẽ không bao giờ điều chỉnh lại vùng của sóng 1, nó chỉ điều chỉnh ngoài cái vùng phạm vi của cái sóng 1 thôi. Đó. Và tiếp tục nó sẽ đến là cái sóng 5. Đánh số đây 1, 2, 3, 4 và 5. Thì cái sóng 5 là cái sóng cuối cùng kết thúc của cái chu kỳ tăng trong cái xu hướng tăng, và nó sẽ chuyển sang cái sóng giảm điều chỉnh sóng ABC. Thì nếu mà cái xu hướng chính của nó xu hướng tăng thì cái sóng A và sóng C của nó sẽ đi ngược lại thì nó sẽ là cái sóng giảm. Đó. Đây sóng A. Và sẽ có một cú hồi nhẹ ở đây, nó tiếp tục cái xu hướng giảm. Đó. Thì mình nghĩ là bằng cái hình dung này nó sẽ dễ hiểu cho mọi người hơn, và mọi người sẽ dễ hình dung về một cái đường đi của sóng, nếu mà thay vì chúng ta chỉ học một cái lý thuyết đơn giản, đúng không ạ? Và chúng ta hãy thử áp dụng vào chúng ta đếm sóng ở trên cái trading view này như thế nào. Ở đây mình sẽ sử dụng cái chart của con vàng, một cái loại tài sản mình rất hay sử dụng. Thì chúng ta có thể thấy đó là ở trên trading view nó công cụ giúp chúng ta đếm được cái sóng này, đếm được cái sóng này đây. Khi chúng ta coi đây là gốc của sóng, và đây là sóng 1, một cái điều chỉnh của sóng 2, sóng 3, sóng 4, và toàn bộ đây là sóng 5. Thì ở đây mọi người có thể nhìn thấy là gì? Đó là đây là đỉnh của sóng 1, và cái sóng 2 nó không vượt quá được cái đáy của sóng 1, đúng không? Thì nó đã đảm bảo đúng điều kiện đó. Sóng 3 ở đây một cái chu kỳ tăng. Tuy nhiên ở đây chúng ta đang nhìn thấy một cái vấn đề, đó là sóng 3 ở đây có vẻ nó đang ngắn hơn cả cái sóng 5 này. Đó, đúng không? Thì chúng ta sẽ phải có một cái cân nhắc lại để chúng ta biết được cái chúng ta đang vẽ đúng hay vẽ sai, đúng không?
Nếu mà so với những cái gì chúng ta đang học thì sóng 3 nó phải là một cái sóng dài nhất. Thì đây chúng ta đang có một cái vấn đề, thì chúng ta sẽ có một cái sự cần phải có một sự nhìn nhận lại về cái đường sóng như thế nào. Sóng 1 lên đây, sóng 2 lên đây, đúng không ạ? Sóng 3 lên đây, sóng 4 điều chỉnh lên đây. Thì sóng 5 nó sẽ phải lên đến đây. Tuy nhiên, sau khi ở đây nó có thể nó sẽ xuất hiện trường hợp nó không có sóng 5, nó sẽ chuyển sang những cái sóng giảm điều chỉnh hơn, thì sẽ là gọi là sóng 5, chúng ta không có sóng 5 hay gọi là sóng cụt. Thì đây sẽ là một trong những trường hợp nó sẽ khá là phức tạp. Mình sẽ nói rõ hơn về những trường hợp này về sau trong những cái video sau, mà những cái video chúng ta cần phải nhiều kiến thức hơn và nhiều thông tin hơn thì chúng ta mới xác định được từng cái mẫu hình của từng cái loại sóng Elliott này. Đó. Thì tạm thời ở đây chúng ta sẽ dừng ở đây, chúng ta giả sử có như có một cái sóng 5 ở đây. Và sau khi có sóng 5 xong chúng ta sẽ đến những cái sóng điều chỉnh của nó. Đấy, có một cái sự điều chỉnh giảm ở đây. Lên ở đây và tụt về đây. Tụt về đây. Đó. Thì tất cả những cái bước này nó sẽ là một cái bước để chúng ta vẽ được cái sóng Elliott và chúng ta nhìn nhận được là cái sóng Elliott nó đang ở trong cái giai đoạn nào. Ví dụ chúng ta có thể nhìn nhận ở đây đó là gì? Nếu mà chúng ta thấy cái sóng 5 đang chạy ở đây, chúng ta kỳ vọng là sóng 5 nó sẽ tiếp tục lên tiếp. Thì ở đây chúng ta có là gì? Là chúng ta nó đang ở trong một cái xu hướng tăng. Và cái việc chúng ta cần làm thì trong một xu hướng tăng chúng ta sẽ ưu tiên cái việc chúng ta buy lên. Nhưng chúng ta để thấy ở đây chúng ta nếu mà chúng ta kết hợp với những cái mô hình khác và chúng ta kết hợp với những cái vùng hỗ trợ và kháng cự như mình đã nói, thì đây nó sẽ là một cái vùng kháng cự nó khá là cứng và có thể nó sẽ xuất hiện một cái sóng 5 cụt ở đây. Đó. Thì trong tất cả những cái gì chúng ta cần làm và chúng ta học thì chúng ta đều phải linh hoạt ở trong mọi trường hợp. Bởi vì những cái chúng ta mới học ở cái giai đoạn hiện tại nó chỉ là những cái thông tin cơ bản thôi, và thị trường nó luôn thiên biến vạn hóa và đang thay đổi rất là nhiều. Và chúng ta sẽ luôn phải có những cái phương án chúng ta thay đổi thì chúng ta phù hợp được với thị trường. Và cái nội dung mình vừa chia sẻ với mọi người đấy là những cái thông tin mình muốn mọi người biết và mọi người nắm được những cái điều cơ bản nhất về cái sóng Elliott Wave. Những cái điều cơ bản nhất là những cái quy tắc về chúng ta đếm sóng, những cái cấu trúc của cái sóng nó sẽ gồm những cái sóng nó như thế nào. Và bản thân trong những cái sóng đó mọi người luôn phải nhớ là trong sóng có sóng, chứ chúng ta không phải ở trong một cái xu hướng này. Thì nó không có nghĩa là trong những cái xu hướng nhỏ hơn nó sẽ đi ngược, nó sẽ đi theo cái đó và nó sẽ có thể nó sẽ đi ngược lại. Đó. Và chúng ta phải nhớ lại những cái quy tắc cơ bản của chúng ta đó là gì? Cái sóng 2 không bao giờ được điều chỉnh về vượt quá cái vùng gốc của sóng 1. Sóng 3 luôn là những cái sóng dài nhất. Và cái sóng cuối cùng đấy là cái sóng 4. Sóng 4 nó sẽ không bao giờ nó được hồi lại về cái vùng giá chạy của vùng sóng 1. Đó. Thì đây là 3 cái quy tắc cơ bản nhất mà các bạn cần phải nhớ khi các bạn đếm sóng Elliott. Còn trong những cái video sau mình sẽ giới thiệu mọi người là những cái mẫu hình khác của cái sóng Elliott, sẽ bao gồm sóng phẳng, sóng tam giác, sóng cụt hoặc bất cứ những cái thông tin khác mà chúng ta cần phải có nhiều thời gian hơn. Thì chúng ta sẽ gặp lại trong những cái video lần sau. Và rất mong các bạn sẽ thử những cái kiến thức này để chúng ta thử có những cái trải nghiệm chúng ta đếm được sóng và để biết được chúng ta đang ở trong những cái giai đoạn nào và chúng ta sẽ làm được những điều gì phù hợp. Nếu có bất cứ những cái thông tin gì mà các bạn cần hỏi và cần chia sẻ, các bạn hãy inbox hoặc comment trong dưới video này của mình sẽ sẵn lòng để trả lời các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem và theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.